Xin chào các bạn, hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn cách làm món thịt kho hột vịt. Món này rất là quen thuộc đối với người miền Nam vào những ngày Tết hoặc là trong những mâm cơm cúng đám giỗ. Món thịt kho hột vịt này mình thấy mọi người làm với rất nhiều cách làm khác nhau, nhưng mình chia sẻ ở đây là cái cách mà mình thường thấy mẹ mình hay làm. Khi ăn món này các bạn sẽ cảm nhận được vị béo của thịt heo, vị mặn của nước mắm cùng với vị hơi ngọt của nước dừa tươi tạo nên một cái hương vị rất là khó quên. Nào, các bạn hãy cùng mình vào bếp để thực hiện món thịt kho này nhé. Để làm món thịt kho hột vịt thì nguyên liệu chuẩn bị rất là đơn giản. Ở đây mình có 1 kg thịt heo. Thịt heo để kho thì các bạn sẽ chọn phần thịt ba chỉ. Nó có một lớp mỡ, một lớp nạc, các bạn ăn sẽ đỡ ngán hơn. Còn bạn nào mà muốn ăn nhiều nạc thì mình sẽ kho thêm cái thịt đùi. Thịt sau khi mua về thì các bạn sẽ rửa sạch qua với nước giấm muối và mình để ráo. Gia vị ở đây là mình có là 1 muỗng cà phê muối, 4 muỗng canh đường. 4 muỗng canh đường này là khoảng 50g, 100ml nước mắm, khoảng 4 vá canh và nước màu. Không thể thiếu của món này đó là hột vịt. Và cuối cùng là mình sẽ sử dụng là tỏi, hành tím, ớt trái và chanh. Mình sẽ bắt lên bếp một nồi nước và nấu cho nước nó sôi. Mình cho cái phần thịt heo vào để mình trụng sơ qua. Các bạn cho vào các bạn trụng thì các bạn không cần đợi cho nó sôi lại mà các bạn trụng cho thịt nó săn lại là các bạn có thể gắp ra được rồi. Thịt này dùng để kho thì các bạn sẽ cắt thành những cái miếng vuông to cỡ 5cm. Khoảng được 2 phút thì mình sẽ gắp thịt ra. Các bạn nhớ là mình rửa sơ qua với nước lạnh và để cho ráo nước nha. Tỏi, ớt và hành tím này mình không có ướp trực tiếp vào trong thịt mà mình chỉ lấy cái phần nước mình ướp vào thịt. Mình sẽ cho tỏi, ớt và hành tím này vào cối xay tỏi ớt để mình xay nhuyễn. Còn nhà bạn nào mà có cối và cái chày đâm á, thì các bạn sẽ cho vào mình giã nhuyễn thì cái phần tinh dầu nó sẽ được ra nhiều hơn. Xong rồi mình sẽ đi ướp thịt. Mình ướp vào đây 4 muỗng canh đường khoảng 50g. Do mình kho thịt với nước dừa tươi nên nếu nhà bạn nào mà ăn ngọt ít á, thì các bạn ướp khoảng 3 muỗng thôi. Các bạn chừa lại một hồi khi mà mình kho xong mình sẽ nêm lại sau. Nửa muỗng cà phê muối, 1 muỗng cà phê nước cốt chanh. Tỏi ớt mình sẽ cho vào một cái miếng vải lược để mình vắt lấy nước. Do cái phần tỏi ớt này mình xay nên các bạn sẽ cho vào một xíu nước để mình vắt cho nó ra hết cái tinh dầu nha. Mình ướp thịt mình không có cho hết cái phần tỏi ớt và hành này vào mà mình chỉ lấy cái phần nước mình ướp thôi để giúp cho cái nồi thịt kho của mình một hồi khi kho nó được trong, nó không có bị lợn cợn nhiều. Cái điều đặc biệt ở đây là thịt mình để mình ướp khoảng 8 tiếng. Nếu như mà trời có nắng thì các bạn đem ra các bạn phơi nắng, còn không thì các bạn ướp khoảng được 1 đến 2 tiếng thì các bạn cho vào ngăn mát của tủ lạnh. Bây giờ mình sẽ đi kho thịt. Các bạn sẽ bắt lên bếp một cái nồi, mình cho vào đây khoảng 1 muỗng canh dầu ăn. Và mình cho vào đây cái phần ớt để mình phi lên. Ớt này mình sử dụng đó là ớt hổng cay nha mấy bạn. Tiếp đến là mình sẽ cho thịt vào mình áp chảo. Các bạn dùng đũa các bạn trở đều các mặt của miếng thịt để cho thịt của mình nó được săn lại. Khi thịt nó đã săn rồi thì các bạn cho cái phần nước ướp thịt vào, các bạn kho chung luôn nha. Mình sẽ cho cái phần nước dừa tươi vào đây để mình kho. Nước dừa mình sử dụng là 800ml. Và mình cho thêm vào là 1,2 lít nước lọc, tổng cộng là 2 lít nước. Các bạn canh làm sao cho cái phần nước này nó ngập cái phần thịt là được. Khi mà nước sôi lên thì các bạn sẽ vớt bọt nha. Mình vớt luôn cái phần bọt và cái phần mỡ nó nằm phía trên để cho cái nồi nước của mình nó được trong nha. Lúc đầu thì các bạn sẽ mở lửa to cho cái phần bọt này nó sôi bừng lên để mình vớt cho nó sạch bọt. Khi các bạn cho nước dừa vào thì các bạn mua nước dừa, các bạn lựa cái dừa nó hơi ngọt một xíu, các bạn đừng có lấy nước dừa non quá. Vì nước dừa non nó chua, nó sẽ làm cho cái nồi thịt kho của mình có cái hậu chua. Khi mà mình kho thịt mình không có cho hạt nêm vào, vì theo như mình để ý thấy là khi mình cho hạt nêm vào, cái nồi nước thịt kho của mình nó bị đục, nó không có được trong. Khi mà đã vớt bọt sạch rồi thì các bạn sẽ cho cái phần nước màu vào. Nước màu các bạn sẽ cho là 1 muỗng canh. Ban đầu mình cho nước màu vào mình thấy cái màu nó nhạt như vậy, nhưng mà khi mình kho một hồi á, nước dừa nó lên màu, cộng với một hồi khi mà mình cho nước mắm vào thì cái màu nước thịt kho của mình nó sẽ đậm hơn.
Nếu như mà bạn nào quan tâm cái cách thắng nước màu như thế nào thì các bạn có thể vào kênh mình để các bạn tham khảo nha. Mình để nồi thịt kho đó đi và mình đi luộc trứng nha. Trứng để lột vỏ dễ thì khi luộc mình cho vào một xíu muối. Mình luộc khoảng 15 phút là trứng của mình nó chín. Sau đó các bạn sẽ để nguội và mình đi lột vỏ trứng. Trứng cho vào nồi thịt kho thì tùy là các bạn thích ăn nhiều hay ít mà các bạn cho vào nha. Và đây là cái phần trứng mà mình đã lột xong rồi nè. Nồi thịt kho này là mình đã kho được khoảng 1 tiếng đồng hồ rồi. Khi mà kho lúc đầu các bạn để cho lửa nó lớn, đặng sôi bừng bọt mình hớt, nhưng mà sau đó mình sẽ hạ lửa nhỏ để cho cái phần thịt kho của mình nó mau mềm nha. Lúc đầu mà mình ướp muối và chanh vào trong thịt là cũng giúp cho cái phần thịt của mình nó mau mềm vào cái phần mỡ nó được trong. Khi kho thì thỉnh thoảng các bạn sẽ trở bề miếng thịt nha, để cho miếng thịt nó được thấm đều gia vị, và có bọt thì các bạn sẽ hớt bọt. Lúc này mình sẽ cho trứng vào để mình kho chung luôn, để trứng nó thấm mình ăn nó được ngon hơn. Trong lúc mà mình kho, nếu phần nước nó có cạn thì mình cho thêm nước vào để cho thịt nó được ngập trong nước. Do mình kho thịt mình không có đậy nắp nên cái phần thịt kho của mình khoảng 2 đến 3 tiếng thì thịt nó mới mềm. Còn bạn nào muốn thịt nó mềm nhanh thì các bạn sẽ hạ lửa nhỏ và mình đậy nắp lại mình kho. Với cái cách kho thịt này của mẹ mình thì mình kho mình không có để nước mắm vào trước, mà mình đợi khi nào thịt mềm mình mới cho nước mắm vào. Thịt mình kho nãy giờ nó cũng đã hơn 1 tiếng rồi, thịt bây giờ nó đã mềm. Mình gắp một miếng lên mình thử cho các bạn xem nè. Mình dùng đũa mình ghim qua mình thấy da nó đã lủng. Xớ thịt bung ra mình đã gắp được, và bây giờ mình cho nước mắm vào. Mình cho vào đây là 4 giá canh nước mắm khoảng 100ml. Cho nước mắm vào thì mình sẽ kho thêm khoảng 1 tiếng đồng hồ nữa để cho thịt nó mềm rịu. Thỉnh thoảng có bọt thì mình sẽ vớt, vì vớt bọt thường sẽ làm cho nồi nước thịt kho của mình nó trong, nó không có bị đục. Món thịt kho hột vịt thì mình không có kho cạn nước mà mình chừa nước để mình hâm đi hâm lại, và mình cũng không có kho cho cái màu nó đậm quá ngay từ đầu. Món này khi mà các bạn hâm đến lần thứ 2, thứ 3 thì nó sẽ ngon hơn. Thịt heo nó sẽ mềm rịu, cái hương vị đậm đà thơm ngon hơn, và cái màu nước thịt kho lúc này nó sẽ đậm, nó đẹp hơn. Các bạn nhìn nè, cái nồi thịt kho của mình nó đang sôi rất là thơm mùi nước dừa. Nhìn miếng thịt mình muốn ăn ngay luôn á. Cuối cùng nồi thịt kho hột vịt của mình đã chín mềm rồi nè. Các bạn sẽ nêm nếm lại một lần nữa cho phù hợp với khẩu vị của gia đình mình nhé. Mình sẽ múc ra đĩa và mời các bạn thưởng thức. Món thịt kho hột vịt này thì các bạn sẽ ăn cùng với cơm trắng, hoặc các bạn có thể dùng để cuốn bánh tráng, ăn cùng với bánh tét đều ngon. Mình sẽ gắp thử nha. Phần nạc thì mềm, mình gắp được từng xớ thịt. Còn phần mỡ thì mềm rịu. Món này thì các bạn ăn kèm với dưa chua, dưa cải muối, dưa leo hoặc là rau sống thì sẽ ngon hơn và không có bị ngán. Với cách làm của món này thì cũng đơn giản, các bạn hãy thử vào bếp để làm cho người thân và gia đình mình cùng thưởng thức, và để lại dưới bình luận để chia sẻ cùng mình nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi, các bạn ấn đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Goodbye!